Nói đến bùa ngải ghê rợn nhất thế giới, thì không thể không nhắc đến Thái Lan, xứ sở của hàng trăm loại bùa chết chóc. Hôm nay hãy cùng Pikachu xem tiếp phần 2, về những diễn biến xoay quanh Pano, cô gái mang trong mình lời nguyền từ khi mới sinh ra, nhưng cũng đồng thời sở hữu sức mạnh bùa ngải kinh khủng nhất. Phần này sẽ nối tiếp diễn biến của phần 1, thế nên nếu ai chưa xem, có thể tìm xem ở đường link dưới phần bình luận. Không để các bạn đợi lâu, bắt đầu vào thôi nào. Vào cuối sự kiện ở phần 1, Pano đã giết chết chính cha ruột của mình, kẻ cầm đầu giáo phái tà đạo, và cũng là người đã gieo lời nguyền vào cơ thể cô gái. Sau khi hấp thụ sức mạnh của ông ta, Pano đã mất toàn bộ ký ức về quá khứ trước đây. Cô không nhớ bản thân mình là ai, cũng như những người thân xung quanh. Bà dì Masuri sợ rằng nếu Pano lấy lại ký ức, sức mạnh tà ác bên trong cô sẽ một lần nữa thức tỉnh. Vì thế bà đã đặt cho cô gái một cái tên mới, hy vọng cô có cuộc sống như một người bình thường. Pano sau đó trải qua một khoảng thời gian êm đềm trong một ngôi làng nhỏ. Cậu thanh niên Piak, dù biết Pano không còn nhớ mình là ai, nhưng vẫn luôn bên cạnh quan tâm và bảo vệ cô gái. Cả hai sau đó cũng dần có tình cảm đặc biệt với nhau. Pano có ước mơ được lên thành phố học đại học, để trở thành giáo viên tiếng Anh. Sau một thời gian học hành chăm chỉ, cô gái cuối cùng đã thành công đổ vào trường đại học yêu thích. Tưởng rằng tương lai của Pano sẽ mãi hạnh phúc, thế nhưng dạo gần đây, cô gái liên tục mơ thấy những cơn ác mộng kỳ lạ. Những hình ảnh đáng sợ về quá khứ cũng dần quay trở lại tâm trí. Thời gian trôi đi cho đến ngày đầu tiên, Pano bước chân vào giảng đường đại học. Vì là sinh viên mới nên cô nhanh chóng trở thành mục tiêu trêu chọc của đám đàn anh khóa trên trong trường, mà đứng đầu là gã thanh niên tên Max. Bọn chúng ra lệnh và xem cô như trò tiêu khiển mua vui. Mặc dù vậy, Pano vẫn im lặng chịu đựng và ngoan ngoãn làm theo những gì chúng yêu cầu. Tưởng rằng quãng thời gian đại học sẽ chỉ toàn cô độc và bị bắt nạt, thế nhưng Pano sau đó đã gặp được Min, cô bạn cá biệt cùng lớp giống với mình. Cả hai vì cùng hoàn cảnh nên đã nhanh chóng kết thân với nhau. Vào một hôm, cả hai cùng đến tham quan khu nhà ma được dựng trong trường đại học. Khi nhìn thấy những màn hù dọa cùng kỹ xảo sơ sài bên trong, Min liền thẳng thừng lên tiếng chê bai. Thế nhưng cô không biết rằng, đây lại chính là trò chơi do đám đàn anh khóa trên tự tay chuẩn bị. Nghe thấy những lời mỉa mai, bọn chúng lập tức nổi nóng rồi xông tới, ném trứng vào người hai cô gái. Trong lúc Pano còn đang hoảng hốt, thì Min đã không chịu thua mà ngay lập tức chống trả. Kể từ vụ việc hôm đó, cả hai đã trở thành cái gai trong mắt của đám bắt nạt. Ngày hôm sau khi đang trong tiết Anh văn, bỗng bên ngoài hành lang có tiếng học sinh xì xào bàn tán. Rất đông người tụ tập đến trước bảng thông báo của trường. Min vì tò mò nên cũng kéo Pano đi theo. Tại đó bọn họ phát hiện những bức ảnh, chụp các thi thể bị sát hại một cách dã man, chính là những kẻ trong giáo phái tà đạo ở phần 1. Kế bên còn kèm theo dòng chữ, "Tao biết mày ở đây, con quái vật kia." Pano khi nhìn thấy những bức ảnh này, gương mặt liền tỏ ra sợ hãi, những ký ức năm xưa liên tục đan chéo nhau trong đầu. Min vội đưa cô gái vào nhà vệ sinh rửa mặt. Thế nhưng đúng lúc đó đám bắt nạt bất ngờ xuất hiện, thích thú đưa những ảnh ra trước mặt Pano, còn hỏi cô có liên quan gì đến những người này. Min định đưa Pano rời khỏi đó nhưng liền bị bọn chúng giữ lại. Một tên thanh niên tên Cham còn sẵn tay sờ soạn cô gái. Trong lúc cả hai đang bị quấy rối, bà cô dạy tiếng Anh tên Gui Lai bất ngờ xuất hiện cứu nguy. Tuy nhiên đám bắt nạt không những không sợ, ngược lại còn thách thức cả bà cô giáo. Gia đình bọn chúng đều là những người có quyền thế, quen biết với hiệu trưởng nên từ lâu đã quen thói ngang ngược. Bà cô giáo dù vậy không lùi bước, vẫn kiên quyết bảo vệ học sinh của mình. Thấy không còn gì thú vị, đám bắt nạt cuối cùng cũng chịu bỏ đi. Lúc này tại khu chợ nhỏ trong làng, Piak đang phụ bố bán hàng thì bỗng có một gã đàn ông lạ mặt bước đến, hỏi tung tích và địa chỉ nhà của Pano. Piak nhận ra hắn là viên cảnh sát tên Chachi, người vừa được chuyển công tác từ Bangkok về đây. Hắn được đồn đại là một kẻ thích đi săn những phi vụ liên quan đến bùa ngải và tà thuật. Những kẻ còn sót lại trong giáo phái tà đạo năm xưa cũng đã bị hắn ta truy lùng và sát hại không thương tiếc. Piak linh cảm việc gã cảnh sát tìm Pano chắc chắn không hề có ý tốt. Ngày hôm sau ở trường, cô giáo Gui Lai bị hiệu trưởng gọi lên kiểm điểm, với lý do biển thủ 200.000 baht từ nguồn quỹ của trường. Thì ra vì chuyện hôm qua mà một tên trong đám bắt nạt đã âm thầm điều tra và báo cáo chuyện này cho thầy hiệu trưởng để trả thù. Pano lo lắng sợ bà cô giáo sẽ bị đuổi việc, nhưng bà ta trấn an và bảo mình vẫn ổn, khuyên cô đừng nên suy nghĩ quá nhiều. Trong lúc ở phòng nghe nhìn của trường, thanh niên căm trong nhóm bắt nạt đã lén mở những bức ảnh, chụp trộm Pano trong máy ảnh của mình, rồi phóng chúng lên màn hình để ngắm nghía tự sướng. Thì ra hắn đã để ý đến cô gái ngay từ ngày đầu tiên. Trong lúc đang mê mẩn, bất ngờ có một vài con sâu từ trên trần nhà rơi xuống. Hắn chưa kịp hiểu chuyện gì, bất ngờ sau gáy trồi ra hàng chục con sâu bò lúc nhúc. Nghe tiếng hét của gã thanh niên, đám bạn của hắn ở bên ngoài cố phá cửa, thế nhưng nó hoàn toàn không mở được. Trong lúc Cham còn đang hoảng loạn, bất ngờ bức ảnh Pano trên màn hình cử động. Hàng chục con sâu từ miệng cô gái bay thẳng vào người hắn ta. Chúng đục khoét khắp da thịt, khiến hắn đau đớn quằn quại. Đến khi đám bắt nạt mở được cửa, chạy vào thì đã quá muộn. Nhìn thấy ảnh của Pano trên màn hình, chúng tức giận liền tìm đến cô gái chặn đường, chửi bới cho rằng chính cô đã dùng bùa ngải để giết người. Min lập tức chạy đến giải vây, cầm dao đe dọa bọn chúng không được đến gần. Một cô trong đám tên là Kratai, điên tiết thề rằng chúng nhất định sẽ trả thù.
Thế là sau giờ học, đám bắt nạt lập tức kéo đến gặp một lão thầy đồng nổi tiếng chuyên dùng tà thuật. Chúng đưa cho ông ta một khoản tiền lớn, yêu cầu dùng bùa ngải để trừng phạt Pano. Trong lúc đó, Pano và Min đang trên đường trở về ký túc xá, thì bỗng dưng cô gái bắt đầu chảy máu mũi. Ngay sau đó những hồn qua quái dị từ đâu xuất hiện xung quanh, khiến cả hai kinh hãi bỏ chạy trong hoảng loạn. Ở phía bên kia, lão thầy đồng bắt đầu thực hiện nghi thức nguyền rủa. Chỉ vài giây sau, Min bỗng đau đớn ngã quỵ xuống đất. Dưới lớp da của cô xuất hiện những con sâu bò lúc nhúc. Pano hoảng hốt cố tìm cách cứu bạn mình, nhưng hoàn toàn không biết phải làm sao. Vào khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, sức mạnh tà thuật năm xưa trong người cô gái bất ngờ thức tỉnh trở lại. Pano lập tức hấp thụ toàn bộ chất độc và lời nguyền trong cơ thể của Min, chuyển hết sang cho bản thân mình. Đúng lúc đó, toàn bộ ký ức năm xưa cũng đồng loạt quay trở về với cô gái. Nhận ra có kẻ đang dùng bùa ngải để hại mình, Pano lập tức phản đòn bằng một lời nguyền còn khủng khiếp hơn. Trong khi lão thầy đồng vẫn đang tụng kinh, bàn chân của hắn bất ngờ bốc cháy dữ dội. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, thì cả cơ thể của hắn đã bị một thế lực vô hình hất văng ra xa. Ngay sau đó đầu hắn đập mạnh vào cạnh nhà, chết ngay tại chỗ trước sự kinh hoàng của đám bắt nạt. Chúng lúc này mới nhận ra, bản thân đã đụng vào một kẻ không nên đụng. Trong khi những thành viên khác sợ hãi, chỉ muốn mọi chuyện dừng lại, thì một thanh niên tên Nick trong đám bỗng mang ra một hũ máu chó, thứ có khả năng làm suy yếu tà thuật của Pano. Hắn định sẽ chơi tới bến với cô gái lần này. Trong khi đó, sau khi nhớ lại toàn bộ ký ức, Pano đã lập tức gọi điện về cho bà dì Masuri để chất vấn. Biết rằng nếu cứ để nguyên như vậy sẽ rất nguy hiểm, bà dì định đến gặp trực tiếp Pano để xóa ký ức của cô gái một lần nữa. Thế nhưng chưa kịp đi, thì bỗng cảm nhận được ngoài cổng có kẻ lạ mặt. Đó không ai khác chính là gã cảnh sát Chachi. Biết rằng hắn đến để tìm Pano, bà dì Masuri liền niệm bùa chú, triệu hồi một con ác linh để xua đuổi hắn ta. Thế nhưng nó hoàn toàn không có tác dụng. Ngay khi Chachi vừa bước vào nhà, ngay lập tức bà dì liền lao ra tấn công. Thế nhưng với kỹ năng của một cảnh sát, hắn dễ dàng né được mọi đòn đánh, sau đó tung cú phản công khiến người phụ nữ gục ra sàn. Không chịu buông tha, Chachi sau đó cột chặt bà Masuri lên ghế, ép bà ta khai ra tung tích của Pano. Người phụ nữ không chịu mở miệng thì liền bị hắn tra tấn, dùng kìm bẻ từng ngón chân khiến bà ấy vô cùng đau đớn. Giữa lúc tình thế nguy cấp, Piak bất ngờ xuất hiện, nhìn thấy cảnh tượng liền lập tức xông đến cứu bà dì. Thế nhưng đối đầu với một kẻ dày dặn kinh nghiệm, cậu thanh niên cũng không phải là đối thủ, sau cùng đã bị hắn đánh gục và bắt trói luôn cả hai. Lợi dụng lúc hắn ta đang mải lục tung căn nhà để tìm thông tin về Pano, Piak đã lấy hết sức để tự gỡ trói cho bản thân. Nhìn thấy một bình xăng bị ngã đổ gần đó, trong đầu cậu ta liền nghĩ ra một kế hoạch. Một lát sau Chachi quay trở lại với bức ảnh chụp Pano, cùng giấy nhập học trên tay. Hắn yêu cầu bọn họ đưa ra thông tin ngôi trường mà cô gái đang theo học. Chachi nói chuyện mà không nhận ra, xăng đã chảy đầy dưới chân của mình. Ngay khi hắn vừa tiện tay ném tàn thuốc lá, một ngọn lửa bất ngờ bùng lên dữ dội khiến gã cảnh sát hoảng hốt. Tranh thủ thời cơ, Piak liền gỡ trói cho bà dì Masuri, sau đó chạy ra ngoài khóa trái cửa. Bên trong căn nhà đang bốc cháy dữ dội, Chachi đau đớn gào thét, liên tục đập mạnh vào cửa cầu cứu nhưng tất cả đều vô ích. Cuối cùng đã bị ngọn lửa nuốt trọn cơ thể. Trong khi đó ở chỗ cô bạn Min vừa rời ký túc xá để trở về nhà, bất ngờ bị đám bắt nạt chặn lại giữa đường. Thì ra chúng đã điều tra và biết được cô gái sử dụng danh tính giả để nhập học. Bọn bắt nạt đề nghị Min giúp chúng làm một việc, nếu không sẽ phanh phui toàn bộ thông tin của cô cho phía nhà trường. Sáng hôm sau, thông tin về việc cô giáo Guilai bị đuổi việc đã được công bố. Pano còn đang hoang mang thì bất ngờ bên ngoài có tiếng học sinh la hét. Vừa chạy ra, cô kinh hãi chứng kiến thi thể bà cô giáo đang nằm giữa sân trường. Thì ra sau những bất công và áp lực phải chịu đựng, cô Guilai đã không thể tiếp tục gắng gượng được nữa. Vụ việc ăn cắp 200.000 baht, thực chất là do một gã thầy giáo tên Ton trong trường gây ra. Hắn cũng chính là nhân tình bí mật của cô Guilan. Sau khi lấy cắp số tiền, hắn đã ghi tên của cô vào biên lai để đổ tội. Dù biết bị phản bội, nhưng bà cô giáo vẫn chấp nhận bỏ qua, bởi vì đã mang trong người đứa con với hắn. Tuy nhiên khi biết cô có thai, gã thầy giáo liền trở mặt, phủ sạch trách nhiệm và không muốn liên quan gì đến cô nữa. Nhận ra bản thân đã quá ngu ngốc để bị lừa, cô Guilai cuối cùng đã chọn cách tự kết liễu bản thân. Mất đi người giáo viên từng đứng ra bảo vệ mình, khiến Pano vô cùng đau buồn. Vừa trở về ký túc xá, bỗng vài giọt máu chó từ trần nhà rơi thẳng xuống đầu Pano, khiến cô gái ngay lập tức choáng váng. Đúng lúc đó, Min ở bên ngoài bắt đầu đọc những câu bùa chú. Pano ngay lập tức chìm vào ảo giác, nhìn thấy hình ảnh của cô bạn Te ở phần 1. Cô gái với gương mặt lở loét rùng rợn, lao đến chửi bới Pano đã khiến mình ra nông nỗi này, sau đó bắt đầu hút lấy sinh khí bên trong cô gái. Pano quằn quại trong đau đớn, trong khi Min chỉ đứng đó mà không giúp đỡ gì. Giữa lúc nguy cấp, Piak đã kịp thời xuất hiện, vội lau sạch vết máu chó trên mặt Pano, giúp cô lấy lại sức mạnh và nhanh chóng phá tan ảo giác. Min khóc lóc giải thích rằng mình bị ép buộc, và đám bắt nạt mới là kẻ đứng sau chuyện này. Pano tức giận không muốn nhìn mặt cô gái thêm lần nào nữa, liền đuổi cô ta ra khỏi phòng. Sau tất cả những gì đã xảy ra, Pano quyết định sẽ không tiếp tục nhẫn nhịn nữa. Nếu đám bắt nạt muốn chơi trò nguyền rủa, thì lần này cô sẽ đáp trả chúng một cách công bằng.
Trong khi đó tại bệnh viện, gã cảnh sát Chachi dù bị bỏng nặng, thế nhưng bằng cách nào đó vẫn còn sống. Thì ra trước đây hắn cũng từng được một thầy đồng nhận làm đệ tử, còn khắc lên người một hình xăm đặc biệt, giúp kháng bất kỳ tà thuật nào tác động lên cơ thể. Lúc này ở phía đám bắt nạt, đã kéo nhau đến xưởng in báo của gia đình thanh niên Nick trong nhóm. Chúng đưa ra bài báo viết toàn bộ sự thật về Pano, định sẽ đưa lên trang nhất ngày mai để vạch trần bộ mặt của cô gái. Thế nhưng Pano dường như đã đoán trước mọi chuyện, lập tức dùng bùa chú khiến toàn bộ nhân viên trong xưởng đồng loạt ngủ gục. Đám bắt nạt còn chưa hiểu chuyện gì, bất ngờ đèn trong phòng chợt tắt. Nick kinh hãi khi thấy hình bóng Pano thoát ẩn thoát hiện trong bóng tối. Giọng nói của cô gái vang vọng trong không khí, khiến cả đám hoảng loạn bỏ chạy. Pano sau đó bắt đầu dùng thuật pháp đầu tiên, mang ra 2 con hình nhân và yểm bùa lên chúng. Ngay lập tức tên Mách cầm đầu, cùng với bạn gái của hắn liền bị dính chặt lấy nhau, như có một thế lực điều khiển. Pano bẻ từng khớp tay của 2 con hình nhân, khiến từng bộ phận trên người cả hai cũng đồng loạt gãy vụn theo. Bọn chúng đau đớn la hét cầu cứu, nhưng ngay lập tức đã bị bẻ cổ, chết trong tư thế vô cùng kinh dị. 3 tên còn lại nhìn cảnh tượng thì kinh hãi bỏ chạy tán loạn. Một gã thanh niên tên Manner đã lao thẳng vào nhà vệ sinh ẩn trốn, tưởng rằng đã thoát được an toàn, thế nhưng Pano bất ngờ đạp cửa xông vào, nắm đầu hắn và đổ vào miệng một loại bột màu đen. Cô sau đó nhấn đầu hắn xuống bồn cầu khiến gã thanh niên ngạt thở xé mất mạng. Vừa ngoi lên chưa kịp định thần, nhưng bất ngờ trong miệng hắn trồi ra hàng chục con lươn. Chúng thay nhau điên cuồng bò ra ngoài, khiến gã thanh niên đau đớn vì không thể thở được, cuối cùng đã đi bán muối theo đám bạn của mình. Lúc này chỉ còn lại Nick và cô Kratai. Khi chúng đang run rẩy nấp đằng sau góc tường, bất ngờ Pano đã dùng ma thuật lên người Kratai, khiến cô ta nhìn thấy Nick dưới hình dạng ảo anh của cô gái. Trong cơn hoảng loạn, Kratai điên cuồng lao tới tấn công Nick, khiến hắn tức giận liền để cô ở lại rồi một mình bỏ đi. Trong lúc Kratai còn đang hoang mang, thì Pano bất ngờ xuất hiện ngay đằng sau. Cô dùng một thanh sắt nóng chảy đặt lên đầu Kratai, khiến cô ta đau đớn hét lớn. Chưa dừng lại ở đó, Pano còn nung chảy một khối sắt, và từ từ đổ phần chất lỏng nóng chảy này vào miệng Kratai, khiến cô ta chết trong đau đớn. Piak sau đó xuất hiện và cố ngăn cản Pano. Thế nhưng cô vẫn không muốn tha cho bất kỳ kẻ nào. Về phía thanh niên Nick, sau khi bỏ chạy đã tìm đến phòng làm việc của bố mình để cầu cứu. Lúc này bố của Piak cũng đang có mặt ở đó. Cả ba chưa kịp rời đi thì Pano đã ngay lập tức xuất hiện. Cô niệm một thứ tà thuật quỷ dị, khiến một ngọn lửa bùng lên dưới chân Nick cùng bố của hắn. Hai cha con gào thét trong đau đớn, trước khi hoàn toàn bị ngọn lửa thiêu chết. Bố của Piak nhìn cảnh tượng sợ hãi vội bỏ chạy. Piak đuổi theo và ép ông ta nói ra sự thật. Thì ra vì tiền mà ông ấy đã đem thông tin của Pano bán cho tờ soạn báo. Cũng chính ông ấy là kẻ đã đưa địa chỉ nhà bà dì Masuri cho gã cảnh sát. Bị con trai chất vấn, người đàn ông tức giận cho rằng Pano là quỷ đội lốt người, và cô ta không xứng đáng được sống trên đời. Nghe những lời này khiến Pano tức giận, liền dùng tà thuật lên người đàn ông, khiến bụng ông ta bỗng trương phình ra một cách dị dạng. Piak van xin Pano tha mạng cho bố của mình, thế nhưng cô gái cuối cùng đã nhẫn tâm giết chết luôn ông ta. Nhìn vào ánh mắt đầy căm hận mà Piak dành cho mình lúc này, Pano bỗng nhớ đến bi kịch năm xưa của chính bản thân. Thế nhưng cô không nói gì mà chỉ lạnh lùng rời đi. Tuy nhiên vừa ra đến bên ngoài, bất ngờ gã cảnh sát Chachi đã xuất hiện chặn đường. Hai bên định đối đầu với nhau thì bất ngờ cô bạn Min từ đâu xuất hiện, bảo Pano lên xe rồi tăng ga bỏ chạy. Gã cảnh sát vì bất ngờ nên đã sổng mất con mồi. Sau khi tạm thời qua cơn nguy hiểm, Min đưa Pano về nhà của mình để lánh tạm một thời gian. Tưởng rằng cô gái đã biết hối lỗi chuyện cũ, thế nhưng Pano bất ngờ vạch trần bộ mặt thật của cô ta. Thì ra Min đã giết chết vợ chồng và đứa con gái của chủ nhà, để lấy danh tính giả nhập học vào trường. Bị phanh phui nhưng cô ta không phản bác, mà ngược lại còn tiết lộ một sự thật gây sốc, rằng mình chính là chị gái của Pano. Lúc này bỗng bên ngoài có tiếng động. Thì ra gã cảnh sát Chachi đã lần theo dấu vết và đuổi đến tận nơi. Pano niệm chú thuật tạo ra linh hồn của đám bắt nạt, điều khiển chúng tấn công gã cảnh sát. Thế nhưng hắn ta hoàn toàn không hề hấn gì, ngược lại còn nhanh chóng đánh tan toàn bộ đám linh hồn vô dụng. Pano lao ra tấn công trực diện, khiến hai bên đều bị thương. Biết rằng không thể đối đầu bằng sức lực, cô gái tiếp tục niệm chú khiến gã cảnh sát rơi vào ảo giác, nhìn thấy hình bóng của cô gái liền lập tức đuổi theo. Pano chớp thời cơ liền lao đến từ đằng sau, dùng mảnh vải siết chặt cổ gã đàn ông. Trong lúc giằng co, hắn bất ngờ đâm thứ vũ khí kỳ lạ vào bàn chân Pano, khiến cô gái đau đớn hét lớn. Thì ra thứ vũ khí này có khả năng trấn áp những người có sức mạnh như cô gái. Chachi sau đó leo lên người Pano, muốn cướp lấy sức mạnh từ con mắt thứ ba trong người của cô. Đó cũng là mục đích cho việc hắn cố sống cố chết tìm kiếm Pano, chỉ để có được thứ sức mạnh đặc biệt của cô gái. Trong lúc Pano đang gào thét vì đau đớn, hàng chục con sâu từ trên trần nhà bỗng rơi xuống, khiến Chachi bất giác giật mình. Thì ra Min đã xuất hiện để cứu cô gái. Tất cả vì không muốn sức mạnh của cô lọt vào tay kẻ khác. Chachi lao đến nắm đầu Min, nhưng bất ngờ phần tóc của cô ta rách toạc ra, để lộ phần da đầu gớm ghiếc chứa hàng chục con sâu bò lúc nhúc. Chachi sau đó vì bị thương nặng, lớp da không còn khả năng kháng tà thuật, nhanh chóng đã bị bùa chú của Min đánh bại, khiến những con sâu bắt đầu bò vào cơ thể của hắn.
Pano định dùng khả năng của mình để hút chất độc ra khỏi cơ thể gã đàn ông, nhưng bất ngờ Min cầm dao bước đến, đâm thẳng vào đầu khiến hắn ta chết ngay lập tức. Lúc này Min mới tiết lộ lý do tìm đến Pano, chính là để cướp lấy sức mạnh từ con mắt thứ ba, món quà mà cô đã hấp thụ từ thủ lĩnh của giáo phái năm xưa, cũng chính là cha ruột của cả hai. Trước khi Pano được sinh ra, hắn đã tìm đến rất nhiều người phụ nữ để dụ dỗ, muốn họ sinh con cho mình nhằm mục đích kế thừa sức mạnh. Tuy nhiên với những ai sinh ra con gái, sẽ bị xem là vô dụng và ngay lập tức bị thủ tiêu. Mẹ của Min khi đó đã bị sát hại, nhưng may mắn bác sĩ đã kịp cứu sống đứa con trong bụng của bà. Min sống cuộc đời mồ côi không cha không mẹ, cho đến một ngày sức mạnh hắc ám trong người cô bộc phát, khiến từng lớp da tóc trên người rụng dần. Để thoát khỏi nỗi đau thể xác mỗi ngày dằn vặt, cách duy nhất chính là lấy được sức mạnh từ người em cùng cha khác mẹ của cô, không ai khác chính là Pano. Tuy nhiên khi biết Pano đã mất đi toàn bộ ký ức, cũng như sức mạnh trong người của mình, Min đã nghĩ ra cách để tiếp cận cô gái. Chính cô ta đã dán những bức ảnh lên bảng thông báo của trường, cũng như ra tay sát hại thanh niên căm trong phòng nghe nhìn. Tất cả chỉ để kích thích Pano, nhằm ép cô phải đánh thức sức mạnh trong người của mình. Nói xong Min bắt đầu niệm chú, từ từ hút lấy sức mạnh từ con mắt thứ ba trong người Pano, khiến cô gái quằn quại trong đau đớn. Tưởng chừng tất cả đã kết thúc thì đúng lúc đó, trong tâm trí Pano xuất hiện một người phụ nữ lạ mặt, không ai khác chính là bản thể hắc ám trong người cô gái. Bà ta lạnh lùng bảo rằng ngoài Pano, không có ai có quyền sở hữu thứ sức mạnh này. Nói xong bà ta bắt đầu niệm chú, khiến Pano ngay lập tức tỉnh lại. Min hoảng hốt khi nhận ra bùa phép của mình không những không tác dụng, ngược lại còn bị Pano hấp thụ toàn bộ. Trong cơn tức giận, Pano lao tới đè Min xuống sàn nhà, bóp nát đầu cô ta không một chút nhân nhượng. Sau khi mọi chuyện kết thúc, Pano định rời đi thì bất ngờ Vi Ác từ đâu xuất hiện, chĩa con dao về phía cô gái. Pano nhận ra sai lầm của bản thân, nên chỉ im lặng buông xuôi để Vi Ác tự định đoạt số phận. Tuy nhiên cuối cùng cậu thanh niên đã không thể xuống tay, chỉ đành để cô gái từ từ rời đi khỏi tầm mắt. Cuối phim, Vi Ác đã quyết định xuống tóc đi tu, như một cách để tìm kiếm sự thanh thản sau tất cả những bi kịch đã xảy ra. Kể từ ngày hôm đó, cả hai cũng không còn gặp nhau thêm lần nào nữa. Về phía Pano cũng đã quyết định nghỉ học, chuyển đến sống ở một ngôi làng xa xôi nào đó, rời bỏ hoàn toàn nơi từng gắn liền với quá khứ đau thương của mình. Đây cũng là cái kết cho phần 2 của bộ phim. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem? Hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.